Hôm nay mình sẽ tiếp tục lên màu cho cái phôi rồng này nhá. Con rồng này. Đó, mình đã xịt qua hai lớp, một lớp đen và một lớp xám rồi. Đây thì mình sẽ bắt đầu màu xanh. Xanh này. Trộn với dung môi này. Màu xanh thì mình tô con rồng nhá. Tô con rồng. Cho thêm một chút. Mình sẽ lên màu con rồng. Đây mình sẽ đi hết con rồng này. Chừa phần cánh một tí nữa thôi. Đi hết con rồng vào phần cánh. Đầu cánh. Đi hết con rồng vào phần đầu cánh. Đây, đi đến đây thôi này. Bởi vì cánh màu khác. Tí nữa mình sẽ điểm màu khác. Đó, cứ đi hết con sạch con rồng đi. Trừ cái cánh là được. Trừ phần trên của cái cánh là được. Đuôi này. Chân này. Bụng nữa. Chọc cái cọ vào trong để tô bụng này. Nem ra thì lau nó đi này. Sấy khô đi. Sau khi đã sấy khô hoặc để khô tự nhiên cái màu xanh nhạt này thì mình sẽ tiếp tục dùng màu xanh đậm nhá. Màu xanh đậm đổ ra này. Thì lưu ý là vẫn là pha loãng hơn một tí. Nguyên tắc vẫn là thế. Pha loãng ra để nó chám vào những cái vị trí khe kẽ để tạo cái chiều sâu này. Đây, pha loãng ra. Loãng cái màu xanh này nhá. Mình vẫn đi y nguyên những cái màu xanh nhạt vừa xong thôi. Vẫn đi con rồng, vẫn đi ở đầu cánh này. Xanh đậm này. Vẫn đi nguyên, có điều là pha loãng hơn để nó chám vào đây. Khi khô nó sẽ tự chám vào những cái khe kẽ này, tạo cái hiệu ứng chiều sâu này, tạo cái độ nhô của cái vảy con rồng này. Để nó nổi bật lên cái chi tiết của con rồng. Đó, các bạn thấy không? Đó, đi một lớp mỏng thôi. Nhưng mà màu khi pha loãng phải đạt tiêu chuẩn nhé. Đó, cứ để đây, cứ chám vào đây này. Thì tí nó khô nó sẽ đạt yêu cầu. Đây, như này là đạt yêu cầu rồi. Xong làm khô đi là được. Sấy hoặc là để khô tự nhiên. Đây, sau khi khô cái phần màu xanh đậm này thì nó sẽ được như này. Sau đó mình sẽ trộn cái màu đỏ phản quang nhé. Đây, đỏ phản quang này, nó hơi hồng một tí. Cái màu trộn màu này để tô cánh ấy. Tô cái phần vừa xong mình bớt lại ấy. Tô cánh ấy. Pha này. Khuấy đều lên. Đó, mình sẽ tô cái phần cánh này. Đây. Đi từ cái phần vừa xong mình bớt lại này. Cứ đi thoáng cái tay nên mình không cần thiết phải phủ lắm đấy. Vì tí nó khô nó sẽ có chỗ đậm chỗ nhạt ấy. Để nó tự có hiệu ứng. Đó, đi cả bên trong bên ngoài nhá. Trong nữa này. Bên này nữa này. Hai cánh này.
bên trong nữa này. Chúng ta có một cái phần đuôi nữa, điểm cuối của đuôi này có mấy cái xòe ra đấy, chúng ta chấm. Đó. Màu tiếp theo mình sử dụng màu đen nhé. Đây, màu đen trộn đều đây. Về cái vị trí tông màu đen này, mình sẽ tỉa tiếp vào những cái rãnh này này. Đấy, cái rãnh này tỉa rãnh nhọn đầu này. Tỉa tiếp vào những cái rãnh này sao cho nhọn đầu này. Đen này mình pha hơi nhạt rồi, có thêm vào. Có thêm vào cho đen đen hẳn đây. Sử dụng màu đen này tỉa vào những cái rãnh này này, tỉa ngược lên cho nhọn. Đó, vừa nãy mình sẽ tô màu xám, phun sơn màu xám rồi thì nó bị mất cái đế màu đen, chân đen bên dưới này. Mọi người tỉa ngược lên, nhọn nhé, đầu phải nhọn, càng nhọn càng tốt nhé. Đó, như này. Tỉa theo những cái rãnh này liền mạch nhau xong rồi nhọn ngược lên. Đấy, những cái rãnh này, những cái rãnh này, những cái điểm lõm xuống ấy. Đó. Màu sắc cuối cùng được sử dụng sẽ là màu trắng nhé. Đây mình pha loãng ra, đây mình đã ở đây mình đã pha loãng ra rồi này. Đó, có một cái lưu ý quan trọng này này, mình nhìn thấy cái phần khác biệt giữa màu đen và màu xám không? Mình tô màu trắng sao cho đây nó ở bên trên màu xám ở, và nó không che hết màu xám nhé, nó phải giữ lại cái màu xám ở giữa này, đây như này. Đó, mình tô những trên đỉnh thôi, vẫn còn màu xám này. Đường nhọn thì vẫn đi theo nhé, vẫn đi theo những cái đường nhọn này, nhưng mà lưu ý quan trọng là vẫn phải còn những màu xám nhé, không được tô hết đâu, mất đi những cái màu xám thì mất cái dụng ý ban đầu của mình đấy. Đó, pha loãng ra một tí, đi theo những cái đường nhọn này từ trên đỉnh xuống này. Đấy, đỉnh thì phải là trắng này, nhưng với điều kiện là không được mất cái màu xám này. Đấy, tương tự như con rồng che da thôi. Đấy, có một cái điều lưu ý là như thế. Đây, tô cả trên này nữa này. Đó, đi qua cái phần lâu đài này. Pha loãng ra, đi thoáng thoáng cái tay lên từ trên xuống là được. Bên trên đỉnh trắng xong rồi đi xuống mà không che mất màu xám là được. Sau khi được sấy khô thì cái phôi của mình nó sẽ trông như này này. Đó, mắt mình sẽ dùng cái kim mình tỉa. Thì đến công đoạn tiếp theo thôi, mình chỉ đổ keo thôi. Tạm biệt mọi người.